Tòa nhà sang trọng này đang là tòa nhà có kết cấu thông số diện tích và to tiền nhất đang chào bán tại trung tâm Sài Gòn. Với kết cấu là 2 hầm và 14 tầng, tọa lạc ngay góc hai mặt tiền, diện tích sàn sử dụng lên tới 7.047 m², với giá bán là 1.700 tỷ đồng, tương đương với đơn giá là 2 tỷ 010 triệu trên 1 m². Tài sản này tọa lạc tại số 146 Nguyễn Đình Chiểu, phường Võ Thị Sáu, quận 3, ngay góc giao lộ với đường Nguyễn Đình Chiểu và Baxter, cách Hồ Con Rùa 270 m và cách chợ Bến Thành 1,5 km. Với diện tích đất là 845,7 m², chiều ngang mặt trước trên đường Nguyễn Đình Chiểu là 20 m và trên đường Baxter là 41,7 m. Căn nhà có hướng đông nam, hiện vừa mới hết hợp đồng thuê và bàn giao nhà trống. Đây là một tài sản có kết cấu diện tích lớn đang được chào bán hiếm hoi trên thị trường và đặc biệt trên cung đường Nguyễn Đình Chiểu, trung tâm nhộn nhịp của quận 3. Anh Ba Phát, bất động sản cao cấp Sài Gòn.